Bảy hay lắm, bảy hay lắm. Chào các bạn, hiện tại mình đang ở chỗ vườn Bận Hai Cớp và hôm nay mình sẽ quay cho các bạn xem cách người ta mua máy bay phun thuốc sâu. Và hôm nay là ngày người ta đang giao, người ta giao bằng một chiếc xe tải luôn các bạn. Là bộ ESC là bộ điều khiển cho động cơ này. Cái này là động cơ. Bộ ESC là điều khiển cho động cơ hoạt động để cánh quạt quay. Nó đưa mình đến Loại này khác rồi. T70 là con hiện đại nhất bây giờ. Loại mới nè. Máy này tới 100 kg không? Cái đầu kìa. Em qua luôn đi. Tại sao bạn lại quyết định đầu tư vào máy bay nông nghiệp? Tại vì thứ nhất là do cuộc sống của người dân bây giờ khi mà đi phun xịt bằng thủ công á, thấy rất là nguy hiểm ở chỗ là khi mà xịt thì thuốc nó bám vào người rất là nhiều. Thứ nhất, thứ hai nữa là công việc làm không có nhanh, không có chạy việc. Nhiều khi mình hối người ta làm cho mình á, nhiều khi mình cũng thấy áy náy, nhưng mà làm không kịp á thì cái ruộng lúa của mình nó không đạt hiệu quả, nên tôi từ chỗ đó mà tôi thấy máy bay nông nghiệp nó nhanh, gọn lẹ và nó ít tốn công chia dần và cái độc hại cho người nông dân, nên tôi quyết định đầu tư cái máy bay nông nghiệp. Giá của chiếc T70 đó là trong một cái combo của nó là khoảng tầm 435 triệu. Đó là nguyên một cái combo của T70 á. Gần nửa tỷ ha. Với cái giá tiền đó người ta xây được căn nhà đó. Máy bay này thì chuyên về là phun thuốc nè, xạ lúa nè, xạ phân. Đó. Máy bay nông nghiệp thì nó chỉ có 3 cái việc làm cơ bản đó thôi. Khối lượng tối đa để mà nó quải lên mỗi một chuyến bay là 70 kg. 70 kg lúa. Nhưng mà thường thì các anh em phi công của mấy cái máy bay nông nghiệp rồi họ ví dụ như T50 thì họ tối đa là 50 kg thì họ quải đâu đó khoảng tầm 40, họ dưỡng máy. Còn thí dụ như 70 thì tôi cũng quải đâu đó khoảng tầm 55 hoặc 60 thôi. Mình không có dùng hết công sức của máy, đôi khi mình dùng hết công sức đó thì máy nó bị tổn và hao lắm. Một cục pin đó thì mình bay được bao lâu ha? Một cục pin nếu mà sạc đầy mà đối với phi công mà rành á, phi công mà kinh nghiệm á, là có thể với cái khoảng cách á, nếu mà gần á, thì một phi công kinh nghiệm là họ sẽ bay được 2 bình. Còn nếu mà phi công mới thì có thể là mình bay 1 bình. Một lần cắt cánh lên nếu mà phun thuốc á, của máy bay nông nghiệp á, là nó sẽ đối với T70 thì nó sẽ có thể phun được khoảng tầm 10 công là 1 hectare. Thường thì trong cái combo của T70 thì nó sẽ có cái máy phát, rồi máy phát đó là nó sạc là trong vòng cục pin sạc trong vòng khoảng tầm 8 đến 9 phút. Sạc bằng máy phát, còn có thể sạc bằng điện ở nhà không? Có thể luôn. Ở nhà mình có thể sạc điện 3 pha hoặc sạc điện bình thường của mình, nhưng mà sạc điện 3 pha thì nó nhanh giống như máy phát, nhưng mà còn sạc điện bình thường của mình á, thì mình sẽ sạc thì nó lâu, thời gian đầy pin nó sẽ lâu khoảng tầm 20 đến nửa tiếng. Nhưng mà để sạc ở nhà thì mình phải câu trực tiếp vào trong cái cầu giao tổng nha, mình không có thể nào sạc giống như điện thoại được kia. Cái đó thì nó sẽ sạc lâu hơn, sạc điện thường thì sẽ lâu hơn. Đúng rồi, sạc điện thường, sạc điện sinh hoạt của mình nó sẽ lâu hơn khoảng tầm 20 đến 30 phút. Còn máy phát hoặc là điện 3 pha, điện công nghiệp á, thì khoảng tầm 8 đến 10 phút là ok. Do là mới mua T70 thành ra cũng chưa có lượng khách nhiều. Như bình quân hổm rày thì tôi bay khoảng tầm 1 tuần nay thì một ngày có thể mình bay được khoảng 40 đến 60 công. Có nghĩa là 4 hoặc 6 hectare đấy. So với xịt tay thì máy bay nó sẽ làm nhanh hơn. Ví dụ như một bình bay lên một cái xịt được 10 công đất chỉ vỏn vẹn trong vòng 5 đến 7 phút. Đó. Còn một cái người nông dân quải một cái bình trên vai và xịt thủ công thì 10 công họ có thể là một công họ có thể mất đâu đó khoảng tầm là 10 phút. 10 công thì họ có thể tốn là 100 phút và khoảng 1 tiếng 40 phút.
Nên cái thời gian của việc mà bay máy bay và cái việc mà phun xịt thủ công á, xịt máy bay nó sẽ tốn rất là ít thời gian, tiết kiệm được thời gian rất nhiều. Tiền công thì bây giờ là xịt thủ công thì một bình họ ăn một bình 15.000. Còn đối với các anh em phi công á, thì bay một công là họ ăn 14.000 một công. Nếu mà so lại với xịt thủ công thì máy bay lại tiết kiệm được cho người nông dân là được khoảng tầm đâu đó 10.000 đồng trên 10 công. Như vậy thì nó có tiết kiệm thuốc hơn là tay hơn không? Có chứ. Khi mình xịt máy bay á, thì cái nồng độ thuốc của mình nó sẽ tăng lên. Ví dụ như mình xịt 10 công mà xịt thủ công thì mình là sử dụng 2 chai thuốc. Nhưng xịt máy bay mình có thể sử dụng là 1,5 chai hoặc là 1 chai thuốc. Có nghĩa là mình sẽ tiết kiệm đâu đó khoảng tầm được nửa chai đến 1 chai thuốc. Mình ví dụ đại khái vậy. Cái đó thì ngoài xịt đồng ruộng lúa ra thì mình có thể xịt cho những cái vườn như là vườn mít, vườn mận, mấy vườn khác được không? Được bình thường. Thay vì mình xịt lúa thì mình sử dụng trên cái tay của máy bay thì chỉ 2 vòi thôi. Còn nếu như mà mình xịt vườn, xịt cây trái như này kia đó, mình có thể là tăng cường lên 2 vòi nữa, là mỗi một lần bay nó sẽ phun ra 4 vòi. Nó sẽ thấm qua những cái tầng lá, nó sẽ mạnh hơn so với lúa. Trước tôi mua máy bay T-70 thì có rất nhiều bà con ở vùng Tây Nguyên này kia họ cũng xịt vườn nè. Rồi ở đây mà tôi cũng có thấy trước kia có thấy người ta xịt bắp, rồi xịt mít. Nói chung là có xịt vườn. Khi là một phi công mới bên máy bay nông nghiệp thì cũng gặp rất nhiều khó khăn. Khó khăn thứ nhất là về cách mình điều khiển cần chưa có nhạy lắm, cần máy bay, những thông số kỹ thuật bên trong khi mà rải phân hay là rải lúa hoặc là phun xịt thì những cái thông số kỹ thuật bên đó mình còn lúng túng, chưa có được thành thạo. Hy vọng là nghề sẽ dạy nghề, lâu làm lâu ngày thì mình sẽ thành thạo những vấn đề đó. Do là phi công mới, máy bay mới nên chưa nhiều người biết đến, thành ra thu nhập của mình một ngày thì mình cũng không ước lượng được. Thì tầm khoảng từng nay thì mình bay khoảng tầm một ngày khoảng tầm 3 đến 50 công, một công 14.000 thì đâu đó nó cũng tầm 4 đến 600.000. Còn đối với những anh em phi công mà có kinh nghiệm, có mối mang này kia thì họ bay một ngày cũng thu nhập cao đấy. Thì chi phí cho mỗi ngày bay là gồm có nè, xăng để vận chuyển máy bay, rồi vận chuyển pin, vận chuyển thùng sạc, rồi chi phí dành cho mướn phi công, rồi mướn mấy anh em theo pha thuốc. Thì cứ một công pha thuốc thì những bên đội pha thuốc họ sẽ được 2.000 một trên công. Còn anh em phi công thì cũng sẽ được 2.000 trên công. Ví dụ như mình bay được một công 14.000 thì mình chủ sẽ hưởng lại 10.000, còn bên phi công và mấy anh em pha thuốc sẽ hưởng 4.000. Còn tiền xăng này kia rồi đâu đó chắc khoảng tầm 2-3.000 nữa thì có thể là một công mà chủ máy bay bay được khi đáp xuống thì họ sẽ được lợi đâu đó khoảng tầm 5 đến 7.000. Vậy thì thời điểm nào trong năm thì mùa là máy bay sẽ sử dụng nhiều nhất? Thường thì ở miền Tây thì họ làm liên vụ 3 hoặc bao đê, họ làm liên vụ thì cứ 3 tháng. Nói chung là khi có mối thì họ sẽ chạy từ đồng này sang đồng khác, đồng Phú Long, Phú Vĩnh, Long Phú, Tân Châu rồi Phú Tân này kia, họ sẽ chạy liên tục. Nếu mà có khách nó nhiều á thì cũng không có biết nói trước được là cái thời điểm nào mình sẽ bay nhiều và thời điểm nào sẽ bay ít. Thường ở thời điểm xạ lúa và thời điểm xịt trong cái quá trình mà lúa đang phát triển thì sẽ sử dụng nhiều. Còn cái thời điểm mà bắt đầu gần thu hoạch thì thời điểm đó ít. Đầu tư máy bay này thì bạn có thấy có rủi ro gì không? Nói về rủi ro hả? Rủi ro thì cũng có đó. Nhất là những anh em phi công mới rất dễ điều khiển sai cần, cũng như là này kia điều khiển không có được nhạy thì đôi khi cũng va chạm những cái vật cản rồi làm cho máy bay bị rơi. Đó là những rủi ro mà dành cho những anh em phi công mới á. Theo tôi thì ai cũng có thể đầu tư được, nhưng mà tôi hy vọng là những người trẻ có thể đầu tư mạnh dạn vào máy bay. Để chi?
tại mình trẻ mình có thể tiếp thu và nắm bắt được kịp thời của xu hướng 4.0, thời đại 4.0, 5.0 không chừng. Đó là những cái người trẻ người sẽ dễ tiếp thu hơn so với những người lớn tuổi. Những cái người mà có tiền thì mình vẫn có thể đầu tư được. Như bạn là người trẻ thì làm nông nghiệp bây giờ thì bạn nghĩ nên thay đổi tư duy gì về nông nghiệp? Theo tôi, thay đổi tư duy thì mình nên là thay đổi sức người bằng sức máy móc, cũng như là những cái công nghệ hiện đại bây giờ. Chứ sức người làm một, chứ sức máy nó làm đến 10, nó sẽ nhanh gấp 10 lần so với người. Con người bây giờ thông minh rồi, bây giờ mình cố gắng làm sao mình suy nghĩ ra những cái điều phát minh, những cái thứ gọi là phục vụ cho cuộc sống của mình, để máy móc rồi công nghệ nó sẽ phục vụ lại cho mình, để mình đỡ tốn công cực khổ hơn. Nếu mà lượng nhu cầu khách mà tăng với số lượng mình không thể, mà một chiếc mình không thể đáp ứng được, thì có thể là tôi sẽ suy nghĩ lại và đầu tư thêm một chiếc máy bay nữa. Xin chào bà con, thì A Sản có mới mua được một cái chiếc con T70B của Adiron. Thì bà con nông dân nào có nhu cầu sử dụng máy bay nông nghiệp thì cứ alo cho A Sản với số điện thoại là 0965 224416. Xạ lúa, rải phân, xịt thuốc gì thì A Sản cũng sẽ đến để phục vụ tận tình cho bà con. Mình sẽ phục vụ nhiều khu vực Tân Châu, Phú Tân, Vĩnh Sương, nói chung là ở khu vực lân cận như là Phú Tân, Tân Châu, Vĩnh Sương, Tân An này kia các kiểu, Phú Vĩnh, Lê Chánh rồi đó, ở đâu có nông dân cần thì mình sẽ đến đây. Bán kính 20 cây số mà, hay là có thể hơn không? Có thể hơn à. Với lại máy bay nông nghiệp thì cũng không có thể nào bay sát biên giới được, thành ra Vĩnh Sương chắc mình hơi né nha. Biên giới không cho phép bay. Ngoài việc đó thì mình có trồng thêm mận á mọi người. Thì mận vào khoảng chừng tháng nữa sẽ có thu hoạch trái, thì bà con anh chị em cô bác nào có sử dụng thì cứ alo mình luôn nha. Nếu mình vô tác dụng này nó bay cho mình rồi xong mình rồi ngay rồi xong là ra nước nhiều á, không tắt ha. Rồi bấm số bên nè, số bây giờ 6 đúng rồi. Mình bay cao mà, bay cao tốc độ mỗi bên. Hơi sợ bay thấp thôi, sợ sập lúa. Nó sẽ nhảy lên nó ra sao đủ không? 20 là ok ha. Rồi, tốc độ tay để lưu tâm. Không là có 300. Trong các thợ nào dạ đúng là tốc độ, đúng rồi, khoảng cách xa nhất là 2 cây, nhưng mà mình hạn chế á, nếu mà anh 2 cây nhiều khi nó không đủ pin đó, kéo về không kịp lại phải hộ cho nó đổi pin đó. Không người bay là dưới 50 lít là em bay, anh bay là em bao tầm 70 triệu nha. Rồi tức là đến một cản á, em cho máy bay nó lao lên cái cây dừa này, rồi nó khi mà nó gặp một cản á, từ 2 đến 15 mét, nó gặp từ xa, tốc độ càng nhanh nó dừng càng xa ha, thì nó sẽ dừng lại, mình di chuyển nó không cho nè, Tự động nó sẽ dừng luôn. đúng rồi nè, em Tôi tới tiếp pin và tự động nó dừng. Để tới nó không cho đi. Máy bay các bạn là gặp một cản nè, lùi lại để đi tiếp ha, lùi lại. Đi trái cũng được, phải cũng được, phải lùi Mới đi được. đi ngược hướng của nó, hướng nào Ngược hướng. đúng rồi. Rồi trái nè, vô nè, để vô này, vô này, tự dừng nha, em buông tay nè, tự dừng thấy không? Hiểu không? Ở bãi cẩm này lên cái không để máy cũng luôn hỏi không phải cũng đâu cúng nhà cúng ở đây bấm một cái, bấm cái nữa, bấm cái này tắt đèn rồi ok nha.
Vợ hay giống nãy vậy đó, mạnh. Mạnh nhất phát lên, đúng rồi. Thì lúc trước thì tôi đi học thời gian thì về thấy cuộc sống của bà con nông dân làm việc vất vả quá, thì bây giờ mình có một số vốn đang gom góp tiền để mua được chiếc máy bay nè bà con, để về phục vụ cho bà con bớt mệt. Hy vọng là chiếc máy bay này nó sẽ phục vụ tốt cho mùa màng của bà con cũng như là quá trình làm việc của tôi nha. Có rồi. Bảy hay lắm, Rồi nó còn không dám bơi với ông. Có điện vào, có nói sáng rồi. Điện đó. Giờ cái dù muốn bay ở xã phường Tân Châu thì ra quân đội phường Tân Châu xin xác nhận. Mỗi lần xác nhận là được 6 tháng hoặc năm vậy đó. Giống như là xe ô tô định kỳ hàng năm đi đăng kiểm vậy đó. 70 lít là cũng Nãy bay thấy cũng ít gió. Đâu có gió đâu. Nó áp lực gió nó ít hơn hàng năm tới 50 nữa. Dạ. Sao ngỏ anh? Tại nó có tầng đó. Nó có từng cánh à. Với cánh cặp bên đó nè. Nó chống không dùng lắm. Cái cánh là nó cũng có gì đó. này khi mà nó quạt á thì nó kéo thẳng lên. Biết rồi không, chuyện nó em nó cố định cho nó rồi vậy bồn. Giọng bạn nói đây. Mấy chiếc này mình không lái nó bay mà già nữa mà. Bay không được. Rồi lên dẹp thùng giấy sẵn thôi. Cái đầu phun đó. Đây hai ông nước vậy ông nước ra cái này ra dữ dằn. Mày đứng vô cái máy lên chụp cho nó cái. Lỡ vô nó cái rồi. Ông nước lớn. Rồi nó đặng nó lấy tiền quay học có ơn. Đúng rồi. Được nắng không? Ra trước Nó có chế độ chứ mình nó chỉnh lít nhưng được. Đúng rồi, nó phải chỉnh chứ. Không như lít. Nó phải chỉnh đâu mà chỉnh nhiều chất lượng. Về chỉnh nó được mà. Đâu đây. Rồi, cái máy nó tự nhiên đâu. Phải dạy điện chế máy luôn á. Rồi. Ăn cho con mà đứng đi. Rồi chưa? Thôi. Rồi xong. Sao vậy?